Trong Đấu La Đại Lục, Đường Tam vô cùng may mắn khi trong quá trình hoàn thành 9 khảo hạch và trở thành hải thần, anh ấy đã vô số lần được hải thần nhân chính xuất hiện giúp đỡ. Đã thế, không chỉ có hải thần, Tu La Thần cũng vô số lần trợ giúp Đường Tam tới với thần vị của mình. Và những lần hải thần và Tu La Thần xuất hiện trợ giúp Đường Tam diễn ra như thế nào nhỉ? Vậy thì ở video này, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nhé! Đầu tiên, với hải thần, ông xuất hiện và trợ giúp Đường Tam lần đầu tiên chính là khi nhân vật chính của chúng ta đi tới hải thần đảo. Ở nơi đó, anh ấy cùng đồng đội đã suýt chút nữa bỏ mạng. Sắp may, hải thần đã xuất hiện kịp thời và ngăn cản con hồn thú gần 100 vạn năm kia. Nếu không, Đường Tam đã bỏ mạng mất rồi. Và tiếp theo, trong khảo hạch thứ 2, vì xảy ra hiểu nhầm, thế nên Đường Tam đã suýt chút nữa bị ma hồn Đại Bạch Sa Vương lấy mạng. Sắp may, hải thần lại một lần nữa xuất hiện khiến ma hồn Đại Bạch Sa Vương tỉnh táo trở lại. Vì vậy, Đường Tam cũng thoát khỏi nguy hiểm trong gang tấc. Kế tiếp, trong quá trình rút ra tam xoa kích, hải thần cũng một lần nữa dùng thân niệm của mình đi sâu vào thức hải của Đường Tam và nhắc nhở anh ấy. Nếu không, Đường Tam cũng chưa chắc đã ngộ ra được cách để rút ra kiện thần khí kia. Và ở lần tiếp theo, sau khi rút ra tam xoa kích và trở về với đất liền, trong trận chiến đối mặt với Bỉ Biển Đông 99 cấp, Đường Tam khi đó đã gần như phải bỏ mạng. Thế nhưng một lần nữa, hải thần lại xuất hiện và dùng 3 thức đầu tiên trong Hoàng Kim Thập Tam Kích đánh tan thân thể của Bỉ Biển Đông và cứu nguy cho người truyền thừa thần vị của mình. Và sau đó, trong trận chiến với Thiên Sứ Thần, Đường Tam khi đó mới 96 cấp mà thôi, thế nên anh ấy đã bị Thiên Nhận Tuyết đánh cho chạy mất mật. Trong một kích cuối cùng, khi Thiên Nhận Tuyết giấu một kích mạnh mẽ, chuẩn bị lấy mạng Đường Tam, sắp may, hải thần lại một lần nữa xuất hiện và cứu nguy trong gang tấc, giúp Đường Tam chạy thoát khỏi sự truy đuổi của Thiên Sứ Thần và quay về hoàn thành truyền thừa thần vị. Và cũng bởi cứu Đường Tam, lần này hải thần chi tâm đã vỡ nát. Bởi vậy, quá trình truyền thừa trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Cũng vì lý do này, mặc dù biết mình sẽ vi phạm quy định của thần giới, thế nhưng hải thần vẫn qua mặt Tu La để tới nhắc nhở Đường Tam trước khi bước vào quá trình truyền thừa thần vị. Và cũng nhờ thế, Đường Tam mới có thể thành công truyền thừa thần vị hải thần. Tuy nhiên, thành công của Đường Tam còn có thêm cả dấu chân của Tu La Thần nữa. Và lần đầu tiên mà ông xuất hiện và trợ giúp Đường Tam chính là trận chiến với Thâm Hải Ma Kình khi Đường Tam trở về Hải Thần Đảo. Ở lần đó, mặc dù Đường Tam cũng vô cùng mạnh mẽ khi đánh ngang ngửa với hồn thú gần 100 vạn năm, thế nhưng muốn lấy mạng nó không dễ. Từ cuối cùng, Đường Tam phải dùng ra toàn lực khi bạo tạc 6 hồn hoàn trên Hạo Thiên Chùy kết hợp với sát thần lĩnh vực biến dị mới đánh bại được con hồn thú gần 100 vạn năm kia. Thế nhưng, sát thần lĩnh vực không tự nhiên biến dị, điều này chính là do tác động của Tu La Thần mới khiến nó trở nên biến dị và giúp Đường Tam dùng ra toàn bộ uy lực của Hạo Thiên Chùy trong tay. Tiếp đến, lần thứ 2, Tu La Thần xuất hiện trợ giúp Đường Tam chính là trong trận chiến giữa 3 vị thần. Khi đó, với thần vị hải thần, Đường Tam đã không thể đánh lại 2 vị thần kia và đành bỏ mạng. Bởi vậy, Áo Tư Tạp cùng Triệu Vinh Vinh đã dùng võ hồn dung hợp kỹ thần quang, phục sinh, kêu gọi cửu thải thần nữ và thực thần xuống để hồi sinh Đường Tam. Thế nhưng, cửu thải thần nữ và thực thần lại không thể tự do đi xuống phục sinh Đường Tam. Hai người này sở dĩ có thể đi xuống nhân gian cũng bởi vì Tu La Thần đã cho phép và phớt lờ đi hành động đó. Còn nữa, cũng trong quá trình hồi sinh, Tu La Thần còn dùng một chút thần niệm của mình ngăn cách đi khí tức mà La Sát Thần lưu lại trên người Đường Tam. Nếu không có thần niệm này ngăn cản, Bỉ Biển Đông khi đó chỉ cần cảm ứng được phát sinh trên người Đường Tam đã sớm lao tới và lấy mạng hắn rồi. Và cuối cùng, Tu La Thần có còn một động tác rất đặc biệt. Vì biết trước, Đường Tam dù cho hồi sinh vẫn sẽ gặp khó trước 2 vị thần kia và chắc chắn Tiểu Vũ sẽ lại hy sinh bản thân mình vì Đường Tam. Thế nên, ông đã để thanh Tu La Ma Kiếm mà Đường Thần lưu lại xung nhập vào Tiểu Vũ. Trong trận chiến cuối cùng, trong lúc Đường Tam gặp nguy hiểm, quả nhiên Tiểu Vũ đã lao lên đỡ cho Đường Tam một kích của Bỉ Biển Đông. Đúng vào lúc đó, nhờ có Tu La Thần dẫn động thần lực trong cơ thể Tiểu Vũ tự động dung nhập vào cơ thể Đường Tam. Bởi vậy, chẳng những Tiểu Vũ không gặp phải nguy hiểm mà Đường Tam sau đó còn nhận được thần vị Tu La Thần. Có thể nói, Đường Tam quả thực quá may mắn, anh ấy được 2 vị thần nhắm tới và trợ giúp rất nhiều lần. Chính vì vậy, anh ấy mới vượt qua được rất nhiều nguy hiểm trước kẻ thù đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại!